Ngày hôm nay, chúng ta sẽ nói về một chủ đề rất thú vị mà có thể nhiều người chưa từng nghĩ tới. Tại sao Việt Nam cấm đặt tên tiếng nước ngoài? Và liệu có những ngoại lệ hay những lưu ý gì đặc biệt hay không? Trước tiên hãy hình dung bạn vừa sinh ra một em bé rất đáng yêu và bạn muốn đặt tên con là James Nguyễn hoặc Sophia Trần. Những cái tên nghe rất Tây. Nhưng khi giao ủy ban để đăng ký khai sinh, cán bộ lắc đầu, không được, tên phải bằng tiếng Việt. Vậy lý do gì khiến Việt Nam có quy định này? Một trong những lý do lớn nhất là để bảo vệ bản sắc văn hóa dân tộc. Tên của một người không chỉ là cách để gọi nhau mà còn là một phần của văn hóa, lịch sử và truyền thống. Ở Việt Nam, tên thường mang ý nghĩa sâu sắc, ví dụ như là Ngọc nghĩa là viên ngọc quý, Hùng nghĩa là mạnh mẽ, hay Lan có nghĩa là hoa lan dịu dàng. Những cái tên này không chỉ đẹp mà còn gắn với văn hóa, phong tục và tâm hồn của người Việt. Nếu ai cũng muốn đặt tên con theo kiểu Tây, ví dụ như là John, Mary hoặc là David, thì lâu dần những cái tên thuần Việt như là Minh, Hương, Tâm có thể bị mai một. Điều này giống như việc bạn có một món phở bò thơm lừng nhưng lại gọi nó là noodle soup. Nghe cũng ok nhưng mất đi cái chất Việt Nam. Thế nên luật pháp quy định tên của công dân Việt Nam phải được đặt bằng tiếng Việt hoặc tiếng dân tộc thiểu số của Việt Nam. Ví dụ tiếng Tày, tiếng Nùng, tiếng Thái, tóm lại phải là tiếng dân tộc thiểu số của Việt Nam hoặc là tiếng Việt. Điều này nhằm đảm bảo rằng tên gọi phản ánh đúng bản sắc dân tộc, không bị pha tạp bởi các ngôn ngữ nước ngoài. Một lý do khác nghe hơi khô khan nhưng rất thực tế là để quản lý hộ tịch. Hãy tưởng tượng nếu một người đặt tên con là Alexander, Victoria hoặc thậm chí là A-Nguyễn 123 thì hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia sẽ rất phức tạp. Ví dụ, nếu bạn đặt tên con là Nguyễn Thị Elizabeth Alexandra, không chỉ dài lê thê mà còn khó nhập vào hệ thống máy tính. Chưa kể, khi đi học, đi làm giấy tờ, cái tên dài loằng ngoằng hoặc ngoại lai có thể gây khó khăn cho cả người gọi lẫn người nghe, bởi vì không phải ai cũng biết tiếng nước ngoài. Một lý do nữa là để đảm bảo tên không vi phạm thuần phong mỹ tục hoặc gây ảnh hưởng xấu đến người khác. Ví dụ, nếu bạn đặt tên con là Nguyễn Ronaldo theo tên của một danh thủ bóng đá, nghe thì hay nhưng có thể bị coi là không phù hợp với văn hóa Việt Nam. Hoặc giả sử bạn đặt tên con trùng với một nhân vật lịch sử lớn, thì chắc chắn là bạn sẽ bị từ chối, bởi vì đây là luật bất thành văn để tránh thiếu tôn trọng những nhân vật lịch sử và văn hóa. Hơn nữa, pháp luật cũng cấm đặt tên xâm phạm quyền lợi của người khác. Chẳng hạn, nếu bạn đặt tên con là Nguyễn Văn VinFast để quảng cáo thương hiệu, thì không chỉ bị từ chối mà còn có nguy cơ bị kiện. Đó là câu chuyện của những người Việt Nam lấy nhau và sinh con đẻ cái ra. Thế bây giờ có những ngoại lệ. Ví dụ, nếu mà bạn lấy vợ hoặc chồng là người nước ngoài thì sao? Chẳng lẽ cũng không được đặt tên con theo kiểu quốc tế? Đừng lo, pháp luật Việt Nam vẫn có những ngoại lệ rất thú vị để linh hoạt trong một số trường hợp đặc biệt. Ví dụ như là con mang quốc tịch nước ngoài thì đây tất nhiên là ngoại lệ lớn nhất. Nếu con bạn không mang quốc tịch Việt Nam mà mang quốc tịch nước ngoài, ví dụ như là Nhật, Hàn, Mỹ, thì bạn được phép đặt tên tiếng nước ngoài theo quy định của quốc gia đó, không phải bàn cãi. Ví dụ nếu bạn kết hôn với một người Tây Ban Nha, hai vợ chồng thỏa thuận bằng văn bản rằng con sẽ mang quốc tịch Tây Ban Nha, thì bạn có thể đặt tên con là Sofia Garcia hoặc là Alejandro Trần. Trong trường hợp này, giấy khai sinh sẽ được cấp theo quy định của quốc gia mà con mang quốc tịch và tên tiếng nước ngoài tất nhiên sẽ được chấp nhận. Thực tế, có nhiều trường hợp trẻ em có cha hoặc mẹ là người nước ngoài mang quốc tịch Việt Nam nhưng vẫn được đặt tên theo kiểu nửa Tây nửa ta như là Daniel Nguyễn hoặc là Sophia Trần, miễn là tên đó viết được bằng chữ Latin và không vi phạm thuần phong mỹ tục. Không chỉ vậy, có một ngoại lệ thú vị dành cho những người nhập tịch Việt Nam hoặc xin trở lại quốc tịch Việt Nam nhưng vẫn giữ quốc tịch nước ngoài. Trong trường hợp này, họ được phép đặt tên ghép giữa tiếng Việt và nước ngoài. Ví dụ, một người nhập tịch có thể chọn tên là Nguyễn John, Trần Maria hoặc Nguyễn Xuân Son, Đinh Hoàng La, Đinh Hoàng Mắc. Điều này tạo ra sự linh hoạt cho những yếu tố nước ngoài, giúp họ vừa giữ được bản sắc Việt Nam, vừa duy trì một phần văn hóa của quốc gia khác. Một cách lách luật thông minh mà nhiều bố mẹ áp dụng là phiên âm tiếng nước ngoài sang tiếng Việt. Ví dụ, thay vì đặt tên con là David Nguyễn thì sẽ phải viết là Ada vờ ít vít sắc vít, sau đó là Nguyễn, chứ không phải là David viết theo kiểu tiếng Anh. Đó là luật pháp quy định, còn việc gọi tên con của bạn bằng tên tiếng nước ngoài ở nhà thì vô tư. Ví dụ, giấy khai sinh là Nguyễn Thị Minh Anh nhưng ở nhà bạn gọi con là Emma hoặc là Bella hoặc là Sena, gọi là cái gì cũng được. Điều này rất phổ biến ở Việt Nam, đặc biệt với những gia đình có yếu tố nước ngoài hoặc là những gia đình hiện đại ngày nay.
Ngoài việc không được đặt tên con theo tiếng nước ngoài, pháp luật Việt Nam còn có một số lưu ý khác để đảm bảo tên của con hợp lệ. Dưới đây là một vài điều mà các bố mẹ cần phải ghi nhớ. Dù chưa có quy định cụ thể về số ký tự tối đa, nhưng tên không nên quá dài để tránh gây khó khăn trong quá trình sử dụng. Ví dụ một cái tên là Nguyễn Trần Linh San Như Mai Sương Ngọc, nghe thì hay thật, nhưng mà khi điền vào giấy tờ hoặc là tên gọi trên lớp, cả bố lẫn mẹ, cả con nữa đều rất là mệt. Quy định nữa đó là tên không được chứa số hoặc ký tự đặc biệt như là a còng, thăng, đô la, phần trăm, chấm than, vân vân và vân vân. Ví dụ Nguyễn Văn 123 hoặc là Lê Thị A Còng chắc chắn là sẽ bị từ chối ngay lập tức. Lý do là để đảm bảo tính thống nhất trong cơ sở dữ liệu quốc gia. Tên cũng không được xâm phạm quyền lợi hợp pháp của những người khác hoặc trái thuần phong mỹ tục. Ví dụ bạn không thể đặt tên con là Nguyễn Văn Phân nếu cái tên này bị coi là mang ý nghĩa tiêu cực, gây cười hoặc xúc phạm người đó. Tuy nhiên, việc xác định thế nào là xâm phạm hoặc là trái thuần phong mỹ tục đôi khi còn mơ hồ nên còn cân nhắc kỹ. Lại có thêm một ví dụ nữa. Có trường hợp một người muốn đặt tên con là Nguyễn Văn Maradona Messi Ronaldo vì hâm mộ bóng đá. Nhưng cơ quan hộ tịch chắc chắn sẽ từ chối bởi vì tên này không phù hợp với văn hóa Việt Nam và có thể gây nhầm lẫn. Cuối cùng họ đặt tên con là Nguyễn Văn Đạt nhưng vẫn gọi ở nhà là Maradona cho vui thì chẳng ai bảo sao. Bạn có thể thấy, việc cấm đặt tên theo tiếng nước ngoài ở Việt Nam không phải là để làm khó bố mẹ hay làm khó ai, mà là để bảo vệ bản sắc văn hóa, đảm bảo tính thống nhất ở trong quản lý, giúp con bạn có một cái tên dễ dùng, ý nghĩa. Dù vậy, luật pháp vẫn có những ngoại lệ linh hoạt, đặc biệt cho những trường hợp có yếu tố nước ngoài. Đó là ở Việt Nam, vậy thì còn ở những nước khác thì sao? Hãy cùng lượn qua một vòng quanh thế giới. Ở châu Âu, đặt tên con cũng không phải muốn là được đặt thoải mái. Nhiều nước có danh sách được phê duyệt hoặc yêu cầu tên phải hợp ngôn ngữ và văn hóa địa phương. Mục tiêu là để bảo vệ trẻ con khỏi những cái tên kỳ quặc và giữ gìn bản sắc dân tộc. Ví dụ, Iceland có luật từ năm 1993, bắt buộc phải chọn từ 2.000 tên tiếng Iceland, không chấp nhận tên tiếng nước ngoài. Đức thì yêu cầu ghi rõ giới tính, cấm những tên mà không thực tế. Pháp thì cũng cấm những cái tên gây cười nhạo cho trẻ con. Châu Mỹ, đặc biệt là Mỹ, nổi tiếng với phóng khoáng. Ở Mỹ, mỗi bang tự quyết định luật đặt tên và gần như cho phép mọi thứ, từ Apple cho đến hashtag hay là a còng. Tuy nhiên, tên không được xúc phạm, không được quá dài, thường là dưới 30 ký tự hay là vi phạm thương hiệu. Ví dụ ở California cấm đặt tên con là Hitler. Ở châu Á khá đa dạng, nhưng thường ưu tiên ngôn ngữ bản địa giống Việt Nam. Trung Quốc yêu cầu tên phải biết bằng chữ Hán và cấm những ký tự lạ như là a còng hay là tên nhạy cảm chính trị. Nhật Bản giới hạn tên trong 3.000 chữ kanji hiragawa, từ chối những tên như là quỷ chẳng hạn vì ý nghĩa quá xấu. Ấn Độ tự do hơn nhưng cấm tên phân biệt giai cấp hay tôn giáo. Hàn Quốc dùng chữ Hangul cho phép phiên âm tiếng nước ngoài như John thành George. Song so với Việt Nam, châu Á ít cấm đoán hơn nếu tên được phiên âm hợp lệ. Ở Úc và New Zealand, tên được tự do nhưng cấm những cái tên kỳ quặc hoặc quá xa lạ gây ra xấu hổ. Ả Rập Xê Út thì yêu cầu tên theo Hồi giáo, không cho phép tên mang yếu tố phương Tây. Nam Phi cấm tên phân biệt chủng tộc. Mỗi nước đều có những lý do của riêng mình. Như vậy, quy định đặt tên ở mỗi nước đều phản ánh một bản sắc riêng. Việt Nam và châu Âu giữ ngôn ngữ truyền thống, Mỹ ưu tiên tự do cá nhân, còn đa số các nước châu Á khác thì cân bằng giữa hai yếu tố, cả truyền thống lẫn hiện đại. Dù ở đâu, mục tiêu chung là để bảo vệ trẻ em và đảm bảo tên giữ sử dụng. Bạn thích phong cách đặt tên của nước nào? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Bạn có con chưa? Tên con của bạn là gì? Hoặc dự định bạn sẽ đặt tên gì trong tương lai cho thiên thần của mình? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.